Tiền thua cũng may là nó không dồn vào một vị trí khi mà nó tràn đều ra các lane với tầm 800-900. Nhưng mà đội hình bên phía của T1 bắt buộc phải đánh bên linh hồn rồng và một con Dr. Mundo cuối trận, chứ thực sự mà nói phía bên kia con Dinh cũng bắt đầu có hơi nhiều đồ rồi. Đối phương cũng bắt đầu có nhiều giảm hồi máu để khắc chế con Dr. Mundo của Honor. Bây giờ con Baron đã xuất hiện. T1 đang ở trạng thái thiếu tốc biến của Faker, thiếu tốc biến của Gumayusi. Họ đang chia người ra để đẩy ở khu vực cánh trên trước. Tầm nhìn sông cũng được đảm bảo, tránh những pha bola băng hàn bắt lẻ, nhưng họ đừng đi vào khu vực này. Có As, có cái E thì okay, hay. quét tam kiếm chúng không sao, vẫn có thể về được, vẫn còn thanh tẩy. Hope đang có mặt một mình ở khu vực đường dưới nha, hoàn toàn là cú đạp vào tiên Hope không? Ra Hope đi. Honor bị bắt, Honor đang mất máu nhiều, Honor được. Ôi, Honor bay màu luôn rồi, nhanh thế. Cú dịch chuyển tới, đại bằng tiến chạy Faker không có tốc biến nên chạy chứ hả? Bị bắt lại ở đây rồi, có linh hồn rồng làm chậm. Faker tung chiêu cuối lấy máu đối phương. Faker có thể chúng tôi hồi máu nhưng Doran không dám vào. Mất tốc biến từ Keria rồi, sao lại chết nhanh thế nhờ? Sao đấy Honor lại bị bắt lại nhở? Honor đứng là băng hàn xong cái chích sốc luôn mà không kịp. Đứng hơi tự tin. Honor đang lên đồ gì vậy? Trễ. Bên kia đam vẫn nhiều nha, con Syndra này đam hơi to đến từ xanh rồi. 3v5 khó nha. Họ đang muốn đánh ra ngoài. T1 hãy cẩn thận. Keria bị bắt lại rồi, phía bên kia Doran muốn bắt vào xanh nhưng mà xanh quét tàn cứu chúng. Bên này thì Guma và Keria đang phải 2 đánh 2. Sắp tới đến Guma là đủ để có được một mạng dùng đối phương, nhưng mà Guma đã phải 1 đánh 4 à. Guma tốc biến thả diều với linh hồn rồng và có bùa đỏ làm chậm đối phương, nhưng mà đối phương còn bóng boost quá khó nhưng Guma hiện ra đến từ Guma. Guma được không em ơi, không đủ sát thương, 1 chấm máu đến từ Flandre. Bắt Flandre được không? Đại băng tiễn trúng Flandre không có tốc biến, Flandre chưa hồi tốc biến, bắt được Flandre với bóng vuốt nhưng Flandre hồi máu nhiều quá, tốc biến khổng lồ hóa. Flandre khúc ca lan tỏa đẹp đến từ vị trí Keria nhưng Flandre vẫn còn rất tinh thần, đang bắt Tàng Răng yếu, Tàng Răng tốc biến bỏ chạy. Guma đã bắn được, sau đó là một pha keo lên bảng điểm số. Doran vẫn đang quẩy, Doran muốn bắt vào xanh, Doran bị bùng nổ sức mạnh dứt điểm, đó là một pha chuyển nhịp tốt trúng vào người của xanh lên bảng điểm số, mạng dành cho Faker bằng shutdown. T1 đang có lợi thế về người, họ có 2 mà cùng trong khi đối phương chỉ có 1 và Hope cùng với Tàng Răng đang không còn đường về. T1 đang tìm đến các thành viên bên phía của AL ở khu vực đường dưới có dịch chuyển đến từ Aatrox. Bây giờ đánh Aatrox hay đánh cùng với Hope cùng với cả Tàng Răng đây? Đánh vào Aatrox trước, có CC không? Flandre rất trâu, Flandre cực kỳ cứng với con Aatrox của mình và không giết được Aatrox, lại còn chết ngược, có hưng phấn cho Dinh nha. Phản quang trên kính, Hope mất máu nhiều, Faker vẫn còn chiêu cuối như thường hoàng kim. Faker muốn dùng chiêu cuối 2 người, Faker giật về một chút nhưng Faker hết mana. Faker hết mana mất rồi. Guma đang bắn, Guma bắn vào Flandre, Guma có giảm hồi máu, Guma bị tấn công, Guma tốc biến, Guma thả diều, Guma có bạc, nhận từ hoàng kim đến từ Faker. T1 có cú quét sạch ở đây, nhưng rồng thì họ chưa có rừng để có thể tiến tới. Và T1 sẽ làm gì khi mà đang có 2 con rồng? Chính xác là 2 bộ loại mạnh nhất của ván đấu, mạnh nhất của game đấu này. Về bùa đồ. Về bùa đồ không? Không em nghĩ đẩy luôn anh Tùng ạ. Đẩy luôn không để tận dụng cái bộ loại này thôi, càng nhiều càng tốt. Rồng ngàn tuổi Baron, cả linh hồn rồng nữa, những bộ loại mạnh nhất dành cho T1 để họ có thể đẩy vào ở khu vực đường trên. Họ đang muốn thứ 2 khu vực đường trên đã có dành cho bên phía T1. Doran không có dịch chuyển nha, quét tam kiếu. Honor nhặt nội tại, không cần nhặt nội tại, Honor vẫn đi bộ vào lấy một cửa mega. T1 đang muốn tận dụng tối đa bộ lợi mạnh nhất trên toàn bản đồ để lấy đi những cửa mega của đối phương và họ sẽ vòng về lấy thêm cửa mega khu vực đường giữa. Vẫn được đẩy đến từ Doran. Phía AL vẫn đang phải né giao tranh trực tiếp khi đối phương đang có nhiều những bộ lợi mạnh đến như vậy. Còn T1 sau một tình huống di chuyển như kiểu vừa rồi, họ đã cầm một lượng tiền tương đối lớn. Họ vẫn đang muốn tiếp tục tận dụng thời gian còn lại đến từ Baron cùng với rồng ngàn tuổi để ra khu vực đường giữa đi chung với nhau. Doran về và ăn cho đồng đội của mình những bộ lợi đỏ. Bộ xanh thì sao nhỉ? Thôi nghĩ công luôn, bộ xanh xa quá. Đã lâu thế. Thêm một trụ nữa cho T1. Baron Power Play đã bắt đầu nhảy lên làm được cái nhà lính được nhá. 3.000 hơn. Cứ từ vào mega đường trên, mega đường giữa. 2 mega cho phía T1 được hay không? Họ đang cốc hiệu quả. Quét tam kiếu trúng nội tại của Honor mà thôi. Giám đốc Honor đã cấp độ 15. Có khả năng hồi nội tại khá là nhanh, nếu mà nhặt được là sẽ hồi lại ngay. Vẫn đang tiếp tục triển khai POC với 1 phút còn lại đến từ rồng và 1 phút 30 giây đến từ bộ lợi Baron. T1 vẫn đang rất bình tĩnh. Honor đang đứng tuyến đầu để che những các tạc yếu, còn Doran đang ở khu đường trên dắt đợt lính. Có Thiên Vương Chùy hay chưa? Chưa có Thiên Vương Chùy, phải là tân sau. 2 cửa mega cho T1. Sau khi có được những bộ lợi mạnh, họ đang muốn kết thúc ban đấu. Họ đang muốn kết thúc ban đấu. AL đang đứng trong nhà chính của mình với 2 trụ nhà chính còn lại để họ có thể đánh ngược trở ra. Tạc Răng mất máu nhiều sau những cú cấu rỉa đến từ Keria, cả Faker nữa. Faker vẫn đang có những pha chủ sáng hồi tụ đại băng tiến trượt. Tạc Răng mất máu nhiều, Tạc Răng dính một pha E đến từ Faker. Bola băng hàn chẳng ngược trở lại nhưng Honor vẫn còn đó, khả năng phục hồi đến từ chiều cuối của Dr. Mundo. Phía bên kia Flandre yếu rồi. Một trụ nhà chính đã có dành cho bên phía của T1. Họ đang đẩy vào trụ nhà chính thứ 2 dành cho T1. Nhà là win chưa đây? Nhà là win hay không? Nhà là win hay không? Nhà là win hay không? Nhà là win. Phải cho T1.
Thì ngưỡng chưa có hòm bảo hộ Mikhail đến từ Seraphine dành cho Gumayusi đâu nha. Nên anh ta đứng cao thì anh ta sẽ mất đi cái thanh tẩy. Là một pha quét tan kẻ yếu, là tấn công liên tục và thậm chí là ngay lập tức shut down thành công được Honor. Một pha đá băng tiến nhưng Sejuani đã lướt vào để cover cho người đồng đội của mình. Faker bị bổ, Faker quay ngược trở lại với cú chung cuối, sát thương không được bao nhiêu và Faker cũng đã bay màu. Baron bây giờ có và T1 đang không có dừng. Họ chỉ còn lại 3 người, họ chỉ còn lại Keria, Gumayusi và Doran đối mặt với 5 thành viên của AL. Làm gì thì làm, họ vẫn phải tiến vào. Nhưng Franre cầm quỷ kiếm Dakin đứng chặn trước mặt của Doran, quét tan kẻ yếu về phía Doran. Doran lách ra phía sau. Keria đứng cao nhưng có quá nhiều những tài nguyên của T1 đang không có. Nhưng họ có 3 người, họ tiếp tục tiến vào. Đặt răng lao ngược ra, giữ chân Keria lại. Franre tiến lên xiềng xích địa ngục. Anh ta áp lực, anh ta chặt gãy người Keria và Doran tiến sau cũng không làm được gì. Gumayusi buộc phải tốc biến bỏ chạy. Khá Diệu bắn liên tục vào Franre, nhưng bắn bao nhiêu cho đủ đây khi mà sau lưng anh ta một đẩy người. Sát thương là không đủ, còn một chút máu nữa thôi trên người của Franre. Và Franre vẫn là quá mạnh mẽ. Rất may mắn là con Baron vẫn chưa được ăn, nhưng đó chỉ là may mắn nhất thời mà thôi, bởi vì chênh lệch về tiền đã là 4.500 vàng dành cho Anyone Legend. Chúng ta cùng xem lại pha đánh bật ra cực kỳ quyết đoán đến từ các thành viên đội tuyển Anyone Legend và lựa chọn mục tiêu là Keria. Ash bắn với Haku được một người, tiếp tục quay sang thả diều vào vị trí của Franre, nhưng Hope là người có được hưng phấn. Trận đấu đây Hope chưa phải nằm xuống bất cứ một lần nào cả, và anh ta vẫn đang quá khỏe trong vòng tay của những người đồng đội. Franre bị tấn công, anh ta có giáp thiên thần, đại băng tiền thẳng vào đầu Franre, anh ta bị làm choáng, có thể là mất giáp thiên thần rất là sớm, có được khả năng hỗ trợ đến luôn luôn có khổng lồ hóa. AL bắt đầu tràn lên, Franre sẽ hồi sinh nhưng tạc răng thì không có nhiều mạng, anh ta buộc phải tốc biến bỏ chạy. Còn tiến sau và Lulu đã phải nằm xuống. Doran vẫn tràn lên tiếp nhưng bị dính bùng nổ sức mạnh và nằm. Hop lui ra, anh ta phải thả diều nhưng anh ta không còn nhiều tài nguyên để thả diều, chỉ còn thanh tẩy. Tạc răng dắt Hop chạy. Franre sẽ bấm B về nhà, anh ta cần phải dịch chuyển để cứu 2 người đồng đội của mình. Dịch chuyển vào lính là điều chắc chắn. Honor có lại nội tại, bắt đầu tiến lên. Tạc răng che cho Hop. Franre là người được T1 chọn, anh ta né một nhịp, bắt đầu chặt khá đau. Honor không còn nhiều máu, Honor nằm xuống. Hop có hưng phấn nhưng Faker muốn dứt điểm Hop không thành công bởi vì thanh tẩy đã được kích hoạt. Tạc răng quay lại, Franre quay lại, quỷ kiếm Dakin bắt đầu bổ. Bắn vào Franre có vẻ như không đủ sát thương, anh ta có được mạng, anh ta tốc biến thả diều bắn tiếp và Guma bắn tuyệt vời. Một pha thả diều kinh điển của Guma và cũng là một cái nhịp sử dụng chiêu thức rất tỉnh táo đến từ Faker. T1 vượt qua 5.000 tiền để có tiêu thắng thắng lợi. Họ về nhà hồi phục trước khi tiến ra và tấn công vào khu vực hàng rồng ngàn tuổi, nhưng đối phương có người. Syndra đã hồi sinh và Syndra đã dịch chuyển ra để phòng ngự khu vực hàng rồng ngàn tuổi này, nhưng họ sẽ thiếu người. Sự buông bỏ của EL nhằm để cố gắng câu bớt thời gian của cái bùa lợi mạnh hơn, đó là linh hồn rồng ngàn tuổi. Họ sẽ phải đối mặt với nó một khoảng thời gian tôi nghĩ vẫn còn khá dài. Khoảng thời gian của 2 bùa lợi còn cùng với nhau đủ sức để giúp cho T1 đẩy thẳng một đường và có thể là end luôn. Đúng vậy, họ đang muốn làm điều đó. Một người phòng ngự ở khu đường giữa, đấy chính là Recton, và đối phương không phòng ngự được. Họ bắt buộc phải bỏ khu đường trên, nhưng họ muốn về, không về được, Doran đang cản và chấp nhận bỏ đi khu đường trên, phòng ngự khu đường giữa là thứ mà Anyone Legend đang bấu víu vào. Nhưng đường giữa liệu có an toàn hay không sau nhịp đẩy tiếp theo? Tên lửa đào được bắn thẳng vào, sát thương của nó là không đáng kể. Keria vẫn còn nguyên ở đây và T1 họ vẫn còn bùa lợi này tồn tại trong khoảng thời gian rất dài. Hơn một nửa thời gian của linh hồn rồng ngàn tuổi đã trôi qua. T1 đi một con đường vòng, quay trở lại khu vực đường giữa, vẫn cầm bùa lợi Baron. Trụ 2 đường giữa của AL chắc chắn cũng phải buông bỏ, nhưng nếu họ buông thêm một nhịp nữa ở khu vực đường giữa cũng phải buông. Phải buông thôi, cũng phải buông, tại vì nếu như giao tranh thua là mất hết. Bao nhiêu cũng phải buông, nhưng họ đang đứng, họ đang dựa lưng vào cái trụ 3 của mình. Nhưng lượng sát thương cấu từ video T1 là khá nhiều, những cái cặp táp, những tán xạ tiện, rồi cả chùm sáng hội tụ, tất cả mọi thứ đang đẩy lùi đội hình của EL ra. Một con xe đã được T1 bảo vệ, nó bắn liên tục vào cái trụ 3 của EL, vẫn chưa có cách nào để họ có thể chạm vào con xe này cả. Đó là 2 mega. Khi mà Doran chuẩn bị chắc một đợt lính nữa vào, AL đợi ít nhất là phải hết linh hồn rồng ngàn tuổi họ mới được phép giao tranh. Nhưng T1 không muốn đợi, T1 muốn tiến thẳng vào khu vực nhà chính của đối phương với 2 cửa mega. Honor vẫn đi đầu, tán xạ tiện của Guma làm mềm tạc răng. Lượng sát thương từ T1 là quá nhiều. Họ bắt đầu gõ cửa nhà chính. Đáy băng tiện xuyên người, không trúng ai cả và bắt đầu tràn lên từ T1. Họ làm mềm tạc răng, vẫn còn linh hồn rồng ngàn tuổi, nó chuẩn bị hết ngay bây giờ. AL lui ra, phải nha. Lui
nhà Họ phải ra. chỉ cần nhà là win. T1 vẫn giao tranh một nhịp. Doran đang quẩy. Em yêu. Chết. T1 là đội tuyển giành chiến thắng chung cuộc trong cặp BO năm này. Và thêm một lần nữa, ở trong những giải đấu lớn thì Xanh lại phải ngậm ngùi trước T1, Xanh lại phải ngậm ngùi trước Faker. Và bao nhiêu nỗ lực đến từ Frare, đến từ Xanh ở trong cặp trận đấu này là không đủ. Và bước đến ván thi đấu thứ 5 này thì rõ ràng T1 là đội tuyển bản lĩnh hơn, thua 5.000 tiền và họ vẫn tìm được cách để lật lại một tiếng giao tranh. Tụi này quá. Bắt được Frare vừa mong muốn thì Frare hồi máu nhiều quá, tầm bị khổng lồ hóa. Frare cũng đang lan tỏa đẹp đến từ vị trí area nhưng Frare vẫn còn rất tinh thần. Tăng rằng. Tôi mới bỏ chạy. Doran. Keo lên bảng điểm số. Doran vẫn đang quẩy. Doran muốn vào xanh. Doran bị bùng nổ sức mạnh dứt điểm. Đó là một pha chiến tốt. Xanh lên bảng điểm số mạng dành cho Faker. Nào. Thì họ có lợi thế về người. Họ có hai mà cùng trong khi đối rồi không biết chạy đâu rồi, không biết chạy lên hay chạy xuống rồi. Bên phía quay nhau ở khu vực chuyển đến từ Achok, bây giờ đánh Achok, giết thằng Achok tiếp, giết thằng Achok tiếp. Achok trước có CC không? Flandre rất sâu Từ nhá. Achok của mình và không giết được Achok lại còn chết ngược, có hưng phấn cho Dinh nhà. Phản quang trên kính, hốt bất máu nhiều. Faker vẫn còn chiêu cuối như thường Hoàng Kim. Faker muốn dùng chiêu cuối hai người. Faker vẫn chút nhưng Faker hết mana. Faker hết mana mất rồi. Guma đang bắn. Được, Guma được. Guma có giảm Guma bị tấn công. Guma tốc biến. Họ tìm thấy Faker. T1 có cú quét sạch ở đây. Họ chưa có dùng để có thể tiến tới. Rất là nhiều cái lực kinh nghiệm. Nhìn đằng sang, một thằng đi lên, nhìn đằng sang. Chưa cần Đồ đan thằng bé đẩy Win Chi biết lên cho nó đấy. Thằng Đồ Đan đâu? Mục tiêu to lại ra đây. Thằng Sang làm gì đấy? Thằng Mưa làm gì? Không có lơ ra rồi, bình tĩnh. Cuối không kịp. Bình tĩnh lại, có lơ rồi. Tụi nó cũng kéo ra là tụi nó kỹ chứ nhưng mà phải đứng kiếm kìa. Rồi mới có dòng ngàn tuổi rồi. Guma có lát pha này. Giờ rộng 5 cho tiền để giống rè nữa. Không có dịch phải bỏ. Đồng ý với việc là AL bỏ rồi. Cái đó mà cái cô sinh ra nữa con tăng to nhất mình nói mà không chính xác là một loại mạnh nhất của ván đấu, mạnh nhất của game đấu này. nó xui nó quy cái đang luôn. Không biết đẩy luôn anh Tùng ạ. Đẩy luôn để tận dụng về cái bổ lợi thôi, càng nhiều càng tốt. Nãy thì Đấy, rộng 5 mới muốn rộng 5 mày thua nữa thì không chắc ai được. hai mục tiêu quái khủng thôi. Faker về trước, Faker mua được đồ gì Mày nhắm mắt có quýnh chuyển luôn đi ra. Rộng 5 Baron 4 rộng chứ có nhiều mục tiêu hết rồi. Elephant cũng có luôn. Cả linh hồn rồng Cái này cũng có. Pha này nó sẽ canh nó bắt nè, Doran ơi. Bên phía T1. Rồi nó bỏ mega này rồi đép cực rồi. Honor vẫn đi bộ vào lấy một cửa mega. Đẩy thẳng vô. Bù lợi Rồi vòng ra. Những cửa mega của đối phương và họ sẽ vòng về lấy thêm cửa mega khu vực đường giữa. Vẫn được đẩy đến từ Doran. Phía em cũng đang phải né giao tranh trực tiếp khi đối phương đang có nhiều những bộ lợi mạnh như vậy. Còn T1 sau một tình huống di chuyển như kiểu vừa rồi, họ đã cầm một lượng tiền tương đối lớn. Họ vẫn đang muốn tiếp tục tận dụng thời gian còn lại đến từ Baron cùng với dòng ngàn tuổi để ra cùng đứng giữa đi chung với nhau. Đợi tiếp. Doran ăn bù đỏ, xong cái support đợi tiếp. Những bộ lợi đỏ. Bù xanh thì sao nhỉ? Giám đốc lên một miếng khảo phép thì sao đủ má sợ xin ra nó sốc giám đốc quá. Một trụ nữa cho T1. Baron Power Play đã bắt đầu nhảy lên làm được cái nhà lính được nhá. 3.000 hơn. Cứ từ từ mega Bạn người dưới. Tiếp. Còn. Thiếu chúng nội tại của Honor mà thôi. Lộ ra nó cứ đổ đã cái gì. độ 15. Làm gì nhỉ? Có khả năng hồi nội tại khá là nhanh, nếu mà nhặt được là sẽ hồi lại ngay. Vẫn đang tiếp tục triển khai pop với có tên lên. 1 phút còn lại đến nó chưa có tên lên. Nó chậm trễ những mấy cái việc đẩy lên quá. Nó không có cái gì luôn. Vẫn đang rất bình tĩnh. Cái này đủ má đúng tim gái nhảy tới bạn luôn á. Này nó hơi mờ nhạt quá, nó mờ nhạt. Không có cái pha kia nó ủi lên. Sau hai pha kia nó ủi lên. Nó choáng được thằng nào choáng được xanh này. Họ đang muốn kết thúc ban đấu. AL đang còn dầu không? Còn một xíu. Đánh ngược trở ra. Muốn thử. Đến từ Keria cả Faker nữa. Ma đẩy cái R trước thì sao nhỉ? Ui. Mất R rồi. Giết luôn. Tăng rằng luôn. Quân Băng Hàn chẳng ngược trở lại nhưng Honor vẫn còn đó cả. Trong được. Cuối các đồng đồ. Bên kia Flandre yếu. Rồi lấy chút này. Rồi lên này. Thằng cay ao. Nhà là Win chưa đây. Nhà là Con nhẹ, con rồng không